Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao càng sống tôi lại càng nhiều phiền não? Tại sao càng cố gắng tôi lại càng mệt mỏi? Và liệu buông bỏ có thật sự mang lại bình yên, hay chỉ là cách trốn chạy? Bạn không cô đơn. Có rất nhiều người ngoài kia đang sống trong những cảm xúc tương tự. Mỗi ngày họ vẫn đi làm, vẫn cười nói, vẫn thể hiện mình ổn, nhưng sâu bên trong là một tâm hồn chất chứa mỏi mệt, lo âu, tổn thương không thể gọi tên. Có người từng yêu hết lòng rồi bị phản bội. Có người từng tin tưởng rồi bị phản bội. Có người gắng gượng làm hài lòng cả thế giới nhưng quên mất cách yêu thương chính mình. Và cũng có người mỗi đêm chỉ biết lặng lẽ ôm lấy nỗi buồn và cầu mong một ngày bình yên. Chúng ta cứ sống như thế, mang theo quá khứ chưa thể buông, lo lắng cho tương lai chưa tới, và gồng mình trong hiện tại đầy giằng xé. Dần dần ta đánh mất sự trong trẻo của tâm hồn, đánh mất tiếng cười, đánh mất cả chính mình. Vậy bình yên là gì? Phải chăng đó là không có sóng gió, không có tổn thương, không có thất vọng? Hay là trong mọi biến động ta vẫn giữ được lòng mình không nổi sóng? Buông bỏ không phải là trốn chạy, càng không phải là yếu đuối. Buông bỏ là khi ta đủ dũng cảm để nhìn lại và chọn không tiếp tục khổ vì những điều không còn xứng đáng. Buông bỏ là một hành trình trở về với chính mình, với sự an tịnh vốn có trong tâm. Hôm nay chúng ta không tìm câu trả lời bằng lý thuyết hay lời sáo rỗng. Chúng ta sẽ cùng bước vào những câu chuyện có thật, nơi lòng người từng đau nhưng đã chọn tha thứ, nơi những trái tim từng tổn thương nhưng đã tìm ra ánh sáng từ chính bóng tối. Và từ đó ta sẽ chiêm nghiệm lại lời Phật dạy, không phải bằng lý trí mà bằng trái tim, để thấy rằng tha thứ không làm bạn yếu đi mà làm bạn trở nên tự do, để hiểu rằng buông bỏ không làm bạn mất mát mà giúp bạn trở về với sự nguyên vẹn của chính mình. Nếu bạn đã sẵn sàng, hãy cùng nhau đi qua hành trình này. Một hành trình không cần vội vã, chỉ cần thành thật, không cần ai khác thay đổi, chỉ cần bạn đủ yêu mình để thả xuống những điều không còn nuôi dưỡng bạn nữa. Vì biết đâu, một phút lặng tâm hôm nay sẽ là điểm khởi đầu cho một cuộc sống nhẹ nhàng và an nhiên hơn từ bên trong. Một người phụ nữ sau một cuộc hôn nhân đổ vỡ đã sống 10 năm trong nỗi oán trách âm thầm. Ngày bà ký vào đơn ly hôn, lòng vừa đau vừa uất, không phải vì không còn yêu mà vì cảm giác bị phản bội, bị bỏ rơi, bị tổn thương sâu sắc. Những năm sau đó, bà một mình nuôi con, làm 23 công việc để lo cho con ăn học. Bà không than vãn với ai, không trách móc ra miệng, nhưng trong lòng nỗi cay đắng vẫn lớn dần. Mỗi lần con ốm, mỗi lần không đủ tiền mua đồ mới cho con, bà lại thở dài. Nếu ngày đó anh không bỏ mẹ con tôi, chắc mọi thứ đã khác. Bà không đi bước nữa. Ai cũng nghĩ bà mạnh mẽ, hy sinh vì con. Nhưng sâu trong tâm là một người phụ nữ đã khóa mình trong chiếc hộp của quá khứ. Bà không còn biết cười tự nhiên, không còn biết hạnh phúc là gì. Tâm bà như một dòng sông tù động, bên ngoài lặng lẽ, bên trong đầy oán khí. Cho đến một ngày, bà theo bạn đi chùa, không phải vì tin Phật mà chỉ vì muốn yên tĩnh đôi chút. Buổi chiều hôm ấy, trong chánh điện chỉ lác đác vài người. Một vị sư già với giọng trầm ấm giảng nhẹ nhàng: con người ta đau khổ không phải vì ai bỏ rơi mình, mà vì mình không chịu buông người đó ra khỏi tâm. Bà giật mình, tim như có ai bóp chặt. Câu nói ấy như xoáy vào tận nơi bà chôn giấu những năm tháng đau lòng nhất. Bà bật khóc, không phải vì nhớ chồng cũ, mà vì thấy mình đã sống sai quá lâu. Tối hôm đó, lần đầu tiên sau 10 năm, bà viết một bức thư cảm ơn chồng cũ. Không gửi, chỉ viết cho chính mình. Bà viết rằng: tôi từng hận anh, nhưng giờ đây tôi biết ơn anh. Nhờ sự rời đi của anh, tôi học cách kiên cường. Nhờ mất mát, tôi hiểu đâu là điều thật sự quý giá. Tôi tha thứ cho anh để tôi có thể bước tiếp mà không mang theo xiềng xích của hận thù. Từ hôm đó,
Bà bắt đầu ăn chay vào ngày rằm, bắt đầu tụng kinh mỗi tối, không phải để cầu xin điều gì, mà để tâm mình lắng lại. Bà học cách mỉm cười khi nhìn con, thay vì lo sợ mỗi lúc con hắt hơi, sốt nhẹ. Và lạ thay, con bà khỏe hơn, ít bệnh hơn. Bà cũng cười nhiều hơn, gặp gỡ bạn bè, đi du lịch, học thiền. Người ta nói bà trẻ lại, nhưng thực ra bà chỉ vừa mới sống. Vì buông bỏ không chỉ giải thoát một mối quan hệ, mà là cởi trói cho tâm mình. Bà không còn mang quá khứ như một vết sẹo, mà giữ nó như một bài học quý giá. Tha thứ không phải là vì người kia xứng đáng, mà là vì bạn không muốn khổ nữa. Bạn xứng đáng được tự do khỏi những gì đã qua. Bạn xứng đáng với một đời sống mới, nơi tâm nhẹ như gió, lòng sáng như ánh bình minh đầu ngày. Câu chuyện của người phụ nữ ấy là minh chứng rằng phước báu của sự buông bỏ không đến ngay lập tức, nhưng một khi đến, nó có thể chuyển hóa cả một kiếp người. Phiền não là thứ âm thầm gặm nhấm đời sống chúng ta mỗi ngày, không ồn ào, không báo trước, nhưng luôn hiện diện như một vết mực loang trong lòng. Nếu để ý thật kỹ, bạn sẽ thấy phần lớn những khổ đau mình trải qua đều có thể gom lại trong 3 gốc rễ sau. Một là phiền não từ con người. Đó là người yêu cũ vẫn thỉnh thoảng xuất hiện trong giấc mơ, là một người thân trong gia đình làm bạn tổn thương bằng lời nói, là một tình cảm bạn từng đặt niềm tin trọn vẹn nhưng cuối cùng lại vỡ vụn. Những mối quan hệ ấy để lại dư chấn trong tâm, dù bên ngoài bạn vẫn cố tỏ ra ổn. Vì con người bạn khóc, vì con người bạn dằn vặt, và cũng vì con người bạn không buông được. Hai là phiền não từ hoàn cảnh. Đó là áp lực cơm áo gạo tiền, là cảm giác lo lắng khi tài khoản sắp cạn, là bất mãn vì công việc không như mong đợi, danh tiếng không như kỳ vọng. Bạn thấy người khác thành công và tự hỏi tại sao mình không được như họ. Rồi bạn chạy theo cuộc đua không hồi kết, và càng chạy, bạn càng mỏi mệt. Ba là phiền não từ bên trong. Không ai làm bạn đau bằng chính bạn. Bạn so sánh bản thân với người khác. Bạn nhớ lại những sai lầm trong quá khứ và tự trách mình. Bạn cảm thấy mình chưa đủ tốt, chưa đủ đẹp, chưa đủ giỏi. Dù bên ngoài người khác khen bạn sống tích cực, bên trong bạn vẫn là một đứa trẻ đang run rẩy, sợ hãi và luôn cảm thấy thiếu. Phật dạy chúng sinh phiền não không vì sự vật, mà vì tâm không biết dừng. Đọc câu ấy, bạn có chợt lặng đi không? Không phải vì ai làm bạn tổn thương, không phải vì cuộc sống quá khắc nghiệt, mà vì tâm bạn chưa buông được. Bạn vẫn còn giữ những lời nói làm đau, giữ những điều đáng lẽ nên trôi qua, giữ hình bóng người xưa, giữ kỳ vọng vào một thế giới hoàn hảo, nơi mọi người đều yêu thương và hiểu mình. Nhưng cuộc đời không vận hành theo mong muốn. Và nếu bạn cứ giữ, bạn sẽ khổ. Bạn càng cố thay đổi người khác, bạn càng thất vọng. Bạn càng cố sửa thế giới, bạn càng bất lực. Chỉ khi bạn bắt đầu sửa chính mình, tập nhìn khác đi, tập thở sâu hơn, tập hiểu mình hơn, mọi thứ xung quanh mới dần đổi thay. Không ai có thể cứu bạn khỏi phiền não trừ chính bạn. Và hành trình đó bắt đầu không phải từ những điều to tát, mà từ một điều rất nhỏ. Thay vì hỏi tại sao người ta làm tôi đau, hãy hỏi tôi đang giữ nỗi đau này để làm gì. Thay vì cố quên, hãy học cách chấp nhận. Thay vì chạy trốn, hãy quay về bên trong. Vì bình yên không đến từ việc xung quanh yên ắng, mà đến khi bạn không còn bị cuốn theo tiếng ồn nữa. Câu chuyện về một người đàn ông thành công, trầm cảm vì mẹ mất. Ông là giám đốc của một công ty lớn, có xe sang, nhà đẹp, tiếng nói có trọng lượng trong giới doanh nhân. Nhưng rồi, đời ông rẽ ngoặt. Khi mẹ ông qua đời, người phụ nữ cả đời hy sinh vì con, ông như mất phương hướng. Không ai nghĩ một người mạnh mẽ, lý trí như ông lại gục ngã trước một biến cố như vậy. Nhưng nỗi đau ấy không gì có thể thay thế được. Mỗi sáng, ông ngồi lặng lẽ trong gian bếp rộng lớn. Trước bàn thờ có di ảnh mẹ. Ông đặt bát cơm xuống mà không đụng đũa. Ông bảo với người thân: mẹ là lý do tôi cố gắng cả đời. Giờ mẹ không còn nữa, tôi cố gắng để làm gì? Và cứ thế,
Ông chìm vào một khoảng tối, nơi mọi thứ dường như ngưng lại. 3 năm không làm việc, 3 năm không còn nụ cười. 3 năm ông sống như một cái bóng, vật vờ giữa những thành tựu chẳng còn ý nghĩa. Gia đình, bạn bè, bác sĩ ai cũng khuyên nhủ, nhưng ông như người đóng kín cánh cửa tâm hồn. Cho đến một buổi chiều, khi ông đang ngồi thất thần trước bàn thờ mẹ, cô con gái nhỏ đến bên, nắm tay ông và hỏi: "Bố ơi, nếu bà ngoại còn sống, bà có muốn bố buồn mãi như thế này không?" Một câu hỏi tưởng như đơn giản, lại như một tiếng chuông vang vọng vào tâm khảm. Ông bàng hoàng. Bao nhiêu năm nay, ông khóc vì thương mẹ, nhưng ông chưa từng hỏi mẹ muốn mình sống ra sao. Ngày hôm sau, ông đến chùa, không phải để cầu xin điều gì, mà chỉ để được ngồi yên. Ông ngồi thiền, tụng kinh Vu Lan, lắng nghe những lời Phật dạy về hiếu đạo và sự tiếp nối. Rồi ông nghĩ, nếu mình cứ đau buồn mãi thì mẹ cũng sẽ không an lòng ở cõi kia. Thế là ông bắt đầu thay đổi, nhưng không phải bằng cách cố quên, mà bằng cách chuyển hóa. Ông mở những lớp học miễn phí cho trẻ nghèo, vì mẹ từng là giáo viên. Ông góp tiền xây cầu, đào giếng, vì mẹ từng dạy ông phải để lại điều gì đó cho đời. Ông làm tất cả những việc ấy không để ai biết, mà để khi nhắm mắt, ông có thể nói với mẹ: "Mẹ ơi, con vẫn đang sống vì mẹ." Nhưng không phải bằng nước mắt, mà bằng hành động. Mỗi khi giúp ai, ông lại thấy ánh mắt mẹ trong ánh mắt họ. Mỗi lần có đứa trẻ nghèo được đến trường, ông lại mường tượng mẹ đang gật đầu mỉm cười. Và từ một người trầm cảm, ông trở thành người dẫn lối cho nhiều người vượt qua mất mát. Ông dạy con gái cách yêu thương. Ông dạy nhân viên cách sống tử tế. Ông bảo: "Mẹ tôi không mất, mẹ chỉ chuyển sang một hình thức khác, sống trong từng việc tốt tôi làm, trong từng người tôi giúp." Đó chính là buông bỏ trong tình thương. Không phải là quên đi người đã mất, mà là để họ tiếp tục sống trong ta bằng cách ta sống tốt hơn. Không phải là dứt tình, mà là thăng hoa tình cảm ấy thành một nguồn động lực thiêng liêng. Đó là cách Phật dạy ta đối diện với khổ đau, không chạy trốn, không chối bỏ, mà đối diện rồi chuyển hóa. Từ mất mát thành hành động, từ nước mắt thành phước báu, và từ bóng tối thành ánh sáng lan tỏa cho người khác. Bạn thân mến, nếu bạn cũng đang mang trong tim một vết thương mất mát, xin hãy nhớ, không ai rời đi mãi mãi nếu bạn vẫn sống như họ mong muốn bạn sống. Và không có nỗi đau nào không thể hóa giải nếu bạn đem tình thương ra làm con đường đi tới. Chỉ cần một bước đầu tiên, quay vào bên trong và hỏi người ấy nếu còn sống có muốn mình đau buồn thế này mãi không. Từ đó mọi điều sẽ đổi thay. Đức Phật từng nói, buông bỏ không phải là điều dễ dàng, nhưng là con đường duy nhất để con người bước ra khỏi khổ đau. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Ngài dạy rằng, như chiếc lá rụng về gốc, phiền não cũng nên rơi rụng theo thời gian. Người không chịu buông là người không cho mình cơ hội được sống. Câu nói ấy không chỉ là một hình ảnh thơ mộng, mà là sự thật giản dị đến sâu sắc. Lá rụng là quy luật tự nhiên, cũng như khổ đau, buồn tủi, giận hờn trong đời người. Nhưng nếu ta cố chấp níu giữ những chiếc lá đã héo úa, thì làm sao cành có thể đâm chồi nảy lộc. Buông không phải là quên, mà là ta không để ký ức đó chi phối hiện tại. Bạn có thể nhớ một người nhưng không còn oán trách họ. Bạn có thể nhắc lại quá khứ mà không còn nghẹn ngào. Đó mới là buông. Buông không phải là thất bại, mà là chiến thắng lớn nhất, bởi bạn đã vượt qua chính tâm mình. Kẻ mạnh không phải là kẻ ra đòn, mà là kẻ có thể thản nhiên buông vũ khí xuống. Trong đạo Phật, chiến thắng bản thân luôn được xem trọng hơn chiến thắng người khác. Buông không phải là yếu đuối, mà là dũng khí để sống thật với chính mình. Ai cũng có tổn thương, ai cũng từng oán giận, nhưng không phải ai cũng đủ can đảm để thừa nhận rằng tôi đã đau, nhưng tôi không muốn đau thêm nữa. Nhiều người cứ giữ mãi phiền não như một phần trong danh tính của mình. Họ nói, tôi không thể tha thứ, tôi không quên được chuyện cũ, tôi sống là để đòi lại công bằng. Nhưng trong khi họ chờ đợi sự công bằng từ thế gian, chính họ lại là người bị giam trong ngục tù tâm trí. Buông
không có nghĩa là bỏ cuộc. Buông là tự giải thoát. Giống như bạn đang cầm một hòn than đỏ rực, nếu bạn cứ nắm chặt, bạn sẽ bị bỏng. Buông ra, không phải vì than nguội, mà vì bạn xứng đáng được an lành. Đức Phật không dạy ta phủ nhận đau khổ. Ngài chỉ dạy ta cách chuyển hóa đau khổ. Mỗi phiền não khi được nhìn bằng tuệ giác đều có thể trở thành một bài học quý giá. Giống như bùn khi được sử dụng đúng cách sẽ nở ra một đóa sen. Hãy nhớ, người không buông là người không sống trọn vẹn cho hiện tại. Người không tha thứ là người đang tự hành hạ chính mình. Người không quên quá khứ là người không thể bước vào tương lai. Và Đức Phật dạy rất rõ, chúng sinh không khổ vì những gì xảy ra, mà khổ vì cách họ nghĩ về điều đã xảy ra. Vậy nên, buông không phải là hành động bên ngoài, mà là quyết định từ bên trong. Bạn có thể vẫn sống ở ngôi nhà cũ, vẫn làm công việc cũ, vẫn gặp những con người cũ, nhưng với một tâm mới, một tâm không còn vướng bận. Khi bạn buông, không phải thế giới thay đổi, mà là bạn đổi góc nhìn. Từ đó, những điều khiến bạn khổ ngày hôm qua lại trở thành nơi bạn học được từ bi, nhẫn nại và trưởng thành. Và nếu hôm nay bạn cảm thấy mình chưa thể buông, cũng không sao. Chỉ cần bạn nhận ra điều ấy là bạn đã bước một bước đầu tiên rồi. Giống như lá chưa rụng, nhưng gió đã bắt đầu thổi. Sớm muộn, cái gì cần đi sẽ đi, cái gì cần ở sẽ ở lại. Và bạn sẽ nhẹ nhàng hơn từng chút một, như cơn gió qua rừng, như chiếc lá lìa cành, không tiếc nuối. Buông để sống, buông để thở, buông để một lần thật sự mỉm cười bằng cả trái tim. Vậy phước báu đến từ đâu? Có người nghĩ rằng phước báu là do số mệnh, do kiếp trước để lại, do trời thương mà ban tặng. Nhưng Đức Phật dạy rất rõ, phước báu không rơi từ trời xuống. Phước báu không đến từ sự cầu khẩn. Phước báu là kết quả tự nhiên của những tâm thiện, lời thiện, việc thiện. Khi bạn sống bằng lòng trong sạch, bạn có thể giàu sang do phước đời trước. Nhưng nếu tâm bạn đầy sân hận, ích kỷ, toan tính, phước đó cũng sớm cạn. Ngược lại, bạn có thể đang gặp khó khăn, nhưng nếu biết chuyển hóa nội tâm, sống thiện lành từng ngày, thì mầm phước sẽ âm thầm mọc lên. Mỗi lần bạn tha thứ, dù người kia không hối lỗi, là bạn tự cởi một gút thắt trong tâm mình. Cái gút đó, nếu giữ mãi, bạn sẽ thành khối u của tâm hồn. Nhưng khi buông xuống, nó trở thành hạt giống phước báu. Mỗi lần bạn không phản ứng bằng giận dữ, dù bị tổn thương, là bạn đang cắt đứt một mắt xích nghiệp báo. Bởi vì trong luân hồi, giận nối giận, oan nối oan chỉ khiến đời này sang đời khác càng rối ren. Một người biết dừng lại, không trả đũa, là người đang hóa giải nghiệp chướng cho cả gia tộc. Mỗi lần bạn giúp người, dù chỉ là một ly nước, một lời an ủi, một cái nắm tay, bạn đang trồng một mảnh trời an lạc cho chính mình và cả những người thân yêu. Người làm thiện không chỉ tốt cho kiếp này, mà là đang để lại bóng mát cho vô số kiếp sau. Phước không nằm trong chùa, mà phước nằm trong hành động thường ngày. Khi bạn nhường đường cho một người vội vã, khi bạn không hơn thua trong một cuộc cãi vã, khi bạn im lặng trước một lời xúc phạm, không vì yếu đuối, mà vì bạn hiểu, trả lời bằng từ bi có sức mạnh hơn hàng ngàn lời tranh cãi. Tất cả những điều ấy, nhỏ bé đến mấy, cũng đều là năng lượng phước báu. Đức Phật từng nói, giữ một tâm thiện lành, dù trong giây lát, cũng hơn xây cả ngàn ngôi chùa mà tâm đầy kiêu mạn. Vì sao người biết buông sớm có phước? Bởi vì họ không còn sống trong sự oán hận, mà sống trong ánh sáng của hiểu biết và từ bi. Người không buông thì tâm luôn lặp lại nỗi khổ cũ, và mỗi lần lặp lại là một lần gieo tiếp hạt giống đau khổ. Người biết buông thì mỗi ngày đều gieo một hạt mới, hạt của bình an, của tha thứ, của yêu thương. Và khi hạt thiện đủ đầy thì phước tự đến. Ta không cần cầu xin, ta không cần đợi ai cho, ta không cần sợ mất đi. Vì phước báu thật sự là thứ bạn tự xây bằng từng suy nghĩ, lời nói và hành động trong chánh niệm. Nên nếu bạn đang buồn, đang khổ, đang thấy đời mình quá nhiều mất mát, hãy hỏi lại, tôi đã thật sự buông được chưa? Tôi đã sống bằng tâm từ chưa? Tôi đã tha thứ cho chính mình chưa? Nếu câu trả lời là chưa,
thì bạn vẫn còn cơ hội tạo phước ngay từ hôm nay, ngay từ phút này. Chỉ cần bạn bắt đầu sống bằng một trái tim biết buông, biết thương, biết nhường nhịn, phước sẽ tự tìm đến bạn như mây tìm về núi, như nước chảy về biển. Vì người biết buông là người sớm có phước và là người xứng đáng được bình yên nhất trên cõi đời này. Một lời nguyện tâm thành, có thể hôm nay bạn đang mang trên vai những gánh nặng mà chẳng ai nhìn thấy, những mối quan hệ không trọn vẹn, những ký ức không buông được, những tổn thương chưa lành, những trách móc người khác nhưng thật ra là đang giận chính mình. Bạn đã từng mỉm cười để che giấu nước mắt, đã từng gồng lên mạnh mẽ chỉ vì sợ bị xem là yếu đuối, đã từng sống vì người khác đến mức quên mất mình cũng cần được yêu thương, cần được nghỉ ngơi. Vậy thì hôm nay, chỉ một lần này thôi, bạn thử thả nhẹ tim mình xuống, ngồi yên một chút, hít một hơi thật sâu và nói với chính mình: tôi không cần phải gồng lên nữa, tôi được quyền bình yên, tôi sẽ chọn tha thứ, tôi sẽ buông, tôi sẽ không sống vì những điều đã qua hay những điều chưa tới. Tôi sẽ sống thật sâu giây phút này, nơi không còn oán trách, chỉ còn lòng biết ơn. Bởi vì buông không phải là bỏ mặc, mà là biết chọn điều gì xứng đáng giữ lại. Buông không phải là yếu lòng, mà là đủ trưởng thành để biết không phải điều gì mình muốn giữ cũng là điều nên giữ. Có những chuyện bạn càng nắm càng đau, có những người bạn càng níu càng xa, và có những nỗi khổ chỉ cần bạn thật sự dám nhìn thẳng vào nó, bạn sẽ nhận ra chính bạn chứ không ai khác là người có thể tháo gỡ. Lời Phật dạy không phải để thờ cúng, không phải để trang trí bàn thờ hay trưng bày trong sách vở, mà là để sống sâu sắc hơn mỗi ngày. Sống biết lặng yên khi cần, sống biết tha thứ cho những người không xin lỗi, sống biết mỉm cười dù chẳng ai quan tâm. Sống không phải để hoàn hảo, mà để an vui giữa những điều chưa hoàn hảo. Cầu mong bạn từ giờ phút này đặt xuống được những điều nặng nề đã mang quá lâu. Nhẹ một bước chân, nhẹ một tâm hồn, bắt đầu bước đi trên con đường buông nhẹ, sống sâu, hưởng phước. Vì bạn xứng đáng có một cuộc đời dịu dàng, một nội tâm không còn chao đảo, một tâm hồn biết ơn, biết đủ và biết yêu thương chính mình. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.